Mô hình nuôi cá rô phi đơn tính trong bể xi măng, bể bạt, bí quyết làm giàu. Nuôi cá rô phi đơn tính trong bể xi măng và bể bạt là một giải pháp không chỉ giúp bà con tận dụng diện tích nhỏ hẹp mà còn mang lại lợi nhuận cao, dễ quản lý và bền vững. Sau đây chúng tôi sẽ từng bước giới thiệu bà con có thể tự tin áp dụng. Chúng ta hãy cùng bắt đầu nào. Cá rô phi đơn tính là gì? Cá rô phi đơn tính là loại cá rô phi được chọn lọc để chỉ có một giới tính, thường là giống đực, nhằm tối ưu hóa hiệu quả nuôi thương phẩm. Tại sao lại chọn cá đực mà không phải cá cái? Bởi vì cá rô phi đực có tốc độ tăng trưởng nhanh hơn, kích thước lớn hơn và chất lượng thịt thơm ngon hơn so với cá cái. Cá cái thường dùng một phần năng lượng để sinh sản và ấp trứng, làm chậm quá trình phát triển và giảm chất lượng thịt. Cá rô phi đơn tính được sản xuất bằng cách sử dụng hormone methyl testosterone trong giai đoạn cá bột để chuyển giới tính, đảm bảo tỷ lệ cá đực đạt trên 95%. Công nghệ này đã được áp dụng thành công trên thế giới từ năm 1990 và tại Việt Nam từ năm 1995. Đặc điểm sinh học: cá rô phi đơn tính có màu hơi ngả tím, vảy sáng bóng, thân có 9 đến 12 sọc đen đậm từ lưng xuống bụng. Vây đuôi có sọc đen song song, viền vây lưng và vây đuôi màu hồng nhạt. Cá đực có đầu to, màu sắc sặc sỡ hơn. Sau 6 đến 8 tháng nuôi, cá có thể đạt trọng lượng 0,5 đến 1 kg trên một con, thậm chí lên đến 1,4 kg trên một con với giống tốt và kỹ thuật nuôi thâm canh. Cá rô phi đơn tính thích nghi tốt với nhiều loại môi trường, từ nước ngọt đến nước lợ, độ mặn 0 đến 25 phần nghìn. Nhiệt độ lý tưởng là 25 đến 32 độ C, độ pH từ 6,5 đến 8,5 và hàm lượng oxy hòa tan trên 4 mg trên lít. Cá rô phi là loài ăn tạp, tiêu thụ từ thực vật, rau muống, bèo, cỏ, côn trùng, đến thức ăn công nghiệp, hàm lượng đạm 18 đến 35%. Chúng có thực quản ngắn, dạ dày nhỏ, ruột dài, rất phù hợp với tập tính ăn tạp. Tập tính: cá rô phi sinh sản quanh năm, thành thục sớm, 5 đến 7 tháng tuổi. Tuy nhiên, trong mô hình nuôi đơn tính, việc sử dụng cá đực giúp hạn chế sinh sản không mong muốn, giữ mật độ cá ổn định và đảm bảo kích thước thu hoạch đồng đều. Chúng hoạt động mạnh vào ban ngày, thích bơi lội ở tầng nước mặt hoặc giữa. Khi thiếu oxy, chúng thường nổi đầu, đặc biệt vào ban đêm, 1 đến 2 giờ sáng. Cá rô phi đơn tính có khả năng chống chịu tốt với điều kiện môi trường khắc nghiệt và ít mắc bệnh hơn so với các loài cá khác, đặc biệt khi được nuôi trong môi trường kiểm soát như bể xi măng hoặc bể bạt. Mô hình nuôi cá rô phi đơn tính trong bể xi măng và bể bạt. Tại sao chọn bể xi măng và bể bạt? Bể xi măng phù hợp với hộ gia đình có diện tích nhỏ, dễ kiểm soát chất lượng nước, hạn chế thất thoát cá và quản lý dịch bệnh hiệu quả. Bể xi măng có độ bền cao, vệ sinh dễ dàng và chi phí xây dựng vừa phải. Bể bạt linh hoạt, chi phí đầu tư thấp hơn bể xi măng, dễ thi công và tháo dỡ. Bạt HDPE chống thấm tốt, giữ nhiệt độ nước ổn định, giảm nhu cầu sử dụng kháng sinh và hóa chất. Đặc biệt phù hợp với vùng khan hiếm nước hoặc đất không thể đào ao. Lợi ích của mô hình: hiệu quả kinh tế cao, cá rô phi đơn tính có giá bán từ 35.000 đến 50.000 đồng trên 1 kg, năng suất đạt 8 đến 15 tấn trên 1 hectare cho một vụ, mang lại lợi nhuận gấp 2 đến 3 lần so với nuôi truyền thống. Dễ quản lý, bể xi măng và bể bạt giúp kiểm soát môi trường nước, hạn chế dịch bệnh và dễ dàng thay nước. Tận dụng diện tích nhỏ, phù hợp với các hộ gia đình ở đô thị hoặc vùng đất hạn chế. Bền vững, giảm ô nhiễm môi trường, tiết kiệm nước và tối ưu hóa thức ăn. Quy trình kỹ thuật chi tiết: dưới đây là các bước cụ thể để nuôi cá rô phi đơn tính trong bể xi măng và bể bạt, đảm bảo hiệu quả tối ưu. Bước 1. Chuẩn bị bể nuôi. Với bể xi măng, kích thước, diện tích 15 đến 50 m², độ sâu 1,2 đến 1,5 m, tỷ lệ 2 phần chìm, 1 phần nổi để dễ chăm sóc. Đáy bể nghiêng nhẹ về phía ống thoát nước, góc 5 đến 10 độ. Xử lý bể mới: hòa phèn chua 1 kg trên 10 mét khối nước và ngâm bể trong 7 ngày để loại bỏ mùi xi măng và vi khuẩn. Xả nước, cọ rửa sạch, bơm nước mới và ngâm thêm 2 đến 3 ngày. Rắc vôi bột 0,5 đến 1 kg trên 10 m² để ổn định pH trước khi thả cá. Hệ thống cấp thoát nước, lắp 2 ống riêng, phi 90 đến 110 mm cho cấp và thoát nước. Sử dụng lưới lọc ở đầu vào để ngăn địch hại. Mái che, dùng lưới che nắng Thái Lan, khổ 4 m, dài 50 đến 100 m để giảm nhiệt độ vào mùa hè. Với bể bạt, chọn bạt, sử dụng bạt HDPE dày 0,5 đến 1 mm, chống tia UV, độ bền 5 đến 10 năm. Thi công: san phẳng đáy bể, loại bỏ đá sỏi và rễ cây. Trải bạt đều, cố định mép bạt bằng cát hoặc đất.
Dùng keo dán bạt HDPE, hiệu con chó, con rồng, để nối các mảnh bạt. Chôn cọc tre hoặc cát cách 5 mét để căng lưới che nắng. Hệ thống cấp thoát nước, lắp ống cấp nước phi 90mm và 2 ống thoát nước phi 110mm, dày 3,5mm. Nếu không thể thoát nước tự nhiên, dùng máy bơm, công suất 1 đến 2 HP cho bể 50m². Xử lý bể mới, ngâm nước 2 đến 3 ngày, rắc vôi bột 1 đến 2 kg trên 100 m khối để khử khuẩn. Bước 2, chọn và thả cá giống. Tiêu chí chọn giống: cá khỏe mạnh, bơi lội nhanh, không dị hình, chảy xước. Màu sắc sáng bạc, thân có 8 đến 10 sọc đen, môi đỏ. Kích cỡ đồng đều, dài 4 đến 6 cm, nuôi thâm canh, hoặc 8 đến 10 cm, nuôi sen canh. Nguồn giống, mua từ các trại giống uy tín như Trung tâm Giống Thủy sản Quốc gia hoặc các trại địa phương được cấp phép. Mật độ thả: bể xi măng 20 đến 30 con trên 1 m². Bể bạt 15 đến 20 con trên 1 m², nuôi thâm canh, hoặc 0,5 đến 1 con trên 1 m², nuôi sen canh với tôm, lúa. Cách thả cá: ngâm bao cá trong bể 10 đến 15 phút để cân bằng nhiệt độ. Mở bao, cho nước bể vào từ từ, sau đó thả cá nhẹ nhàng. Thả vào sáng sớm hoặc chiều mát để giảm stress. Bước 3, quản lý thức ăn. Loại thức ăn: thức ăn tự nhiên, rau muống, bèo tấm, tỏi, tôm, cá tạp, ốc bươu vàng, cám gạo, bột ngô. Thức ăn công nghiệp, cám viên nổi, hàm lượng đạm 18 đến 35%. Lượng thức ăn: tháng thứ nhất từ 7 đến 10% trọng lượng cá. Tháng thứ hai từ 5 đến 7% trọng lượng cá. Tháng thứ 3 đến 4 từ 3 đến 4% trọng lượng cá. Tháng thứ 5 trở đi từ 2 đến 3% trọng lượng cá, đạm giảm còn 18 đến 20%. Cách cho ăn: cho ăn 2 lần trên một ngày, 7 giờ sáng và 5 giờ chiều. Đặt sàn ăn 2 đến 3 sàn trên một bể để kiểm tra lượng thức ăn thừa, điều chỉnh phù hợp. Bón phân hữu cơ, phân gà, heo 20 đến 30 kg trên 100 m², hoặc phân vô cơ, ure, NPK 40 g đạm cộng 20 g lân trên 100 m² trong một tuần để tạo thức ăn tự nhiên, tảo, sinh vật phù du. Bước 4, quản lý môi trường nước. Chất lượng nước: nhiệt độ 25 đến 30 độ C, pH 6,5 đến 8,0, oxy hòa tan lớn hơn 4 mg trên lít, sử dụng máy sục khí nếu cần. Độ mặn 0 đến 10 phần nghìn. Thay nước: thay 20 đến 30% nước mỗi 15 đến 20 ngày. Nếu nước đục hoặc có mùi, thay 30 đến 50% nước và bón vôi 2 kg trên 100 m khối. Kiểm tra định kỳ: quan sát cá, nếu cá nổi đầu, cấp nước mới hoặc chạy máy sục khí. Đo pH, oxy bằng bộ test nước, giá 200.000 đến 500.000 đồng trên một bộ. Bước 5, phòng bệnh. Biện pháp phòng bệnh: rắc vôi bột 1 đến 2 kg trên 100 m khối mỗi tháng để diệt khuẩn. Sử dụng men vi sinh Biofix để xử lý môi trường nước 1 lít trên 100 m khối, 15 ngày trên một lần. Không cho cá ăn thức ăn ôi thiêu. Bệnh thường gặp: bệnh xuất huyết do nhiệt độ cao hoặc vi khuẩn. Biểu hiện: cá bơi lờ đờ, xuất huyết trên thân. Xử lý: giảm mật độ, thay nước, bổ sung vitamin C vào thức ăn 10 g trên 1 kg cám. Bệnh nấm, vết trắng trên da. Xử lý: tắm cá bằng dung dịch muối 2% trong 5 đến 10 phút. Bước 6, thu hoạch. Thời gian: sau 6 đến 8 tháng, cá đạt 0,5 đến 1 kg trên một con. Cách thu hoạch: ngừng cho ăn 1 ngày trước khi thu. Dùng lưới kéo nhẹ nhàng để tránh chảy xước cá. Phân loại cá theo kích cỡ, rửa sạch và đóng gói. Năng suất 8 đến 15 tấn trên 1 hecta cho một vụ, tương đương 80 đến 150 kg trên 100 m². Bí quyết thành công. Để nuôi cá rô phi đơn tính đạt hiệu quả cao, bà con cần lưu ý các bí quyết sau. 1. Chọn giống chất lượng, mua cá giống từ cơ sở uy tín, kiểm tra kỹ sức khỏe và kích cỡ. Cá giống tốt là chìa khóa quyết định 50% thành công. 2. Kiểm soát môi trường nước, duy trì pH, oxy và nhiệt độ ổn định. Sử dụng máy sục khí vào ban đêm 1 đến 2 giờ sáng để tránh cá nổi đầu. 3. Tối ưu thức ăn, kết hợp thức ăn công nghiệp và tự nhiên để giảm chi phí. Theo dõi sàn ăn để tránh lãng phí. 4. Che nắng mùa hè, nhiệt độ trên 32 độ C làm cá dễ mắc bệnh. Lưới che nắng Thái Lan là giải pháp tiết kiệm và hiệu quả.
5. Quản lý dịch bệnh, phòng bệnh hơn chữa bệnh. Bón vôi định kỳ và sử dụng men vi sinh giúp cá khỏe mạnh, ít bệnh. 6. Ghi chép chi tiết, ghi lại lượng thức ăn, tình trạng nước, sức khỏe cá để điều chỉnh kịp thời. Một cuốn sổ nhỏ sẽ giúp bà con quản lý hiệu quả hơn. Một số mô hình hiệu quả kinh tế và bài học kinh nghiệm. Hộ anh Nguyễn Văn Hùng, Bình Phước, từ nông dân nghèo thành triệu phú cá. Thông tin hộ nuôi. Địa chỉ: thôn Tân Hòa, xã Bù Nho, huyện Phú Diềng, tỉnh Bình Phước. Quy mô: 1.700 m2 ao lót bạt, thả 2.500 con giống, mật độ 1,5 con trên 1 m2. Cách làm đỉnh cao. Ao lót bạt HDPE dày 0,75 mm, khử khuẩn bằng vôi trước khi thả cá. Thức ăn: trộn bột bắp, khoai mì, beo tấm với cám công nghiệp, đạm 25%, cho ăn 2 lần trên một ngày. Sử dụng máy sục khí 1 HP, giá 3 triệu đồng, để tăng oxy, đặc biệt vào mùa khô. Thay nước 20% sau 15 ngày, kiểm tra pH bằng bộ test nước. Kết quả khủng. Sau 6 tháng, tỷ lệ sống 90%, cá nặng 0,8 đến 1 kg trên một con. Sản lượng 1,8 tấn, giá bán 35.000 đồng trên 1 kg, thu về 63 triệu đồng. Lợi nhuận 40 triệu đồng sau khi trừ chi phí, giống 2,5 triệu, thức ăn 15 triệu, bạt và thiết bị 5 triệu. Bài học kinh nghiệm. Anh Hùng chia sẻ, chọn giống khỏe là yếu tố quyết định. Tôi mua giống từ trại tỉnh, kiểm tra từng con trước khi thả. Kết hợp thức ăn tự nhiên giúp anh giảm 30% chi phí cám. Máy sục khí là cứu tinh khi cá nổi đầu mùa khô. Anh khuyên bà con đừng ngại đầu tư bạt tốt, bền lâu, tiết kiệm về sau. Hộ chị Trần Thị Mai, Thanh Hóa, nuôi cá Việt ghép, xuất khẩu nước ngoài. Thông tin hộ nuôi. Địa chỉ: thôn Yên Phú, xã Đông Yên, huyện Đông Sơn, tỉnh Thanh Hóa. Quy mô: 0,5 ha, bể bạt, thả 75.000 con giống, 15 con trên 1 m2. Cách làm chuẩn chỉnh. Dùng bạt HDPE dày 0,75 mm, lắp hệ thống sục khí hiện đại, 2 máy, tổng 5 triệu đồng. Thức ăn công nghiệp, đạm 20 đến 30%, cho ăn 2 lần trên một ngày, đặt 10 sàn ăn để kiểm tra. Thay nước 20% mỗi 15 ngày, rắc vôi 1 lần trên 1 tháng, 2 kg trên 100 mét khối. Áp dụng tiêu chuẩn Việt ghép, không dùng kháng sinh cấm, ghi chép chi tiết lượng cám, tình trạng nước. Nhận hỗ trợ kỹ thuật từ Trung tâm Khuyến nông Thanh Hóa. Kết quả mãn nhãn. Năng suất 11,5 tấn trên hecta, 5,75 tấn trên 0,5 hecta. Giá bán 40.000 đồng trên 1 kg, đạt chuẩn xuất khẩu, thu về 230 triệu đồng. Lợi nhuận 90 triệu đồng sau khi trừ chi phí, giống 37,5 triệu, thức ăn 80 triệu, bạt và thiết bị 22,5 triệu. Bài học kinh nghiệm. Chị Mai tâm sự, nuôi Việt ghép cực nhưng đáng, cá bán giá cao, khách nước ngoài đặt hàng liên tục. Hệ thống sục khí giúp cá lớn nhanh, tỷ lệ sống tăng 10%. Ghi chép chi tiết giúp chị điều chỉnh lượng cám, tiết kiệm 5 đến 7 triệu đồng trên một vụ. Chị khuyên, hợp tác với khuyến nông để học kỹ thuật mới, rất hữu ích. Hộ ông Lê Văn Tâm, thành phố Hồ Chí Minh, nuôi cá trong phố, lợi nhuận khủng. Thông tin hộ nuôi. Địa chỉ: ấp 4, xã Xuân Thới Thượng, huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh. Quy mô: 5 bể xi măng, tổng 100 m2, thả 2.500 con giống, 25 con trên 1 m2. Cách làm độc lạ. Bể xi măng sâu 1,5 m, xử lý bằng phèn chua, 1 kg trên 10 mét khối và vôi trước khi thả cá. Thức ăn: cám viên, đạm 25%, kết hợp ốc bươu vàng xay nhỏ, tự bắt ở kênh gần nhà. Thay nước 30% sau 20 ngày, dùng men vi sinh em, 100.000 đồng 1 lít để xử lý nước. Bán cá trực tiếp cho nhà hàng, siêu thị ở thành phố Hồ Chí Minh. Kết quả ngỡ ngàng. Sau 7 tháng, cá nặng 0,6 kg trên một con, tỷ lệ sống 85%. Sản lượng 1.275 kg, giá bán 45.000 đồng trên 1 kg, thu về 57 triệu đồng. Lợi nhuận 35 triệu đồng sau khi trừ chi phí, giống 2,5 triệu, thức ăn 12 triệu, bể và thiết bị 7,5 triệu. Bài học kinh nghiệm. Ông Tâm chia sẻ, nuôi trong phố không khó, quan trọng là nước sạch và giống tốt. Men vi sinh giúp ông giảm 50% chi phí xử lý nước, cá ít bệnh. Tìm đầu ra trước khi nuôi, nhà hàng, siêu thị, giúp ông bán giá cao, không lo ế. Ông khuyên, bà con ở thành phố cứ mạnh dạn nuôi bể xi măng, vừa sạch sẽ, vừa có thu nhập.
Mô hình nuôi cá rô Phi đơn tính trong bể xi măng và bể bạt là một giải pháp tuyệt vời cho bà con nông dân, đặc biệt là những hộ có diện tích hạn chế. Với chi phí đầu tư vừa phải, kỹ thuật không quá phức tạp và hiệu quả kinh tế cao, đây là cơ hội để bà con cải thiện thu nhập và phát triển bền vững. Hãy áp dụng các bước mà chúng tôi đã chia sẻ, kết hợp với sự chăm chỉ và học hỏi kinh nghiệm từ các mô hình thành công. Nếu bà con cần thêm thông tin hoặc hỗ trợ, đừng ngần ngại liên hệ với các trung tâm khuyến nông địa phương hoặc để lại câu hỏi dưới video này nhé. Chúc bà con vụ nuôi thành công, cá lớn nhanh, lợi nhuận cao. Nếu thấy hay, bà con hãy cho bạn của nhà nông một like, chia sẻ và đăng ký ủng hộ kênh nhé. Cảm ơn bà con đã theo dõi, hẹn gặp lại trong video tiếp theo.